Ở Trân Thành, Bình Phước. Này ở dưới một trệt ở dưới ở, còn trên là nhà Yến. Hai năm chưa có tổ. Lo dẫn rồi mấy con gà chạy mà không có nước. Mình mấy chạy nước không thấy. Được tổ như này. Ở Trân Thành, Bình Phước. Lo ru không có nghe, còn là lấy lo dẫn bỏ vô trong nhà. Khô hết nước luôn. Máy chạy mà không có nước. Không có lo, ít lo quá. Tiếng ru không có đâu mà tiếng ngoài thôi. Tiếng ru không có. Tiếng ru nó không có, còn tiếng lo dẫn thôi. Tối mà nó tắt rồi đâu có Yến ở. Rớt luôn, rớt hết luôn. Đóng nhà thì mát.
rất mát. Đợi cái thùng nước trong nhà Yến, lót cái thùng trong nhà Yến. Chết. Đợi cái thùng trong đây, trong nhà Yến này tình trạng này mà không có chút nước này. Đóng còn đóng giá không. Một cái ly, hai cái, ba cái, bốn cái.